Le Vietnam a beau se développer vite, les plus pauvres vivent encore dans des conditions très dures. Leurs champs sont loin, si loin que même les femmes partent parfois pour plusieurs jours. Les enfants restent alors seuls, sauf si la grand-mère peut s'en charger. C'est pour elle que Vietnam Quilt a été créé. Les quilts, aussi appelés patchwork, demandent un travail très patient et minutieux. Les femmes travaillent près de chez elles, près des enfants, dans de bonnes conditions. Elles sont organisées en groupes. Ici, nous sommes chez Madame K. Il y a 6 ans, elle vendait du poisson au marché. Aujourd'hui, K est devenue chef d'une petite entreprise qui emploie 26 femmes à temps plein. Sa maison est envahie. Les femmes bavardent et rigolent. Une vraie solidarité s'est développée. Cette jeune fille a 18 ans et a bien appris le métier. Il faut 6 mois pour bien se débrouiller. K a décidé d'agrandir sa maison atelier. Vietnam Quilt lui a prêté 500 €. Chứ bây giờ làm rồi đâu có nuôi. Rồi có khi mấy người ở gần xung quanh đây nè, trước đây rồi vậy đó. Những người gần không là mấy chị đem về như được khen nữa. Sẽ được khen thưởng hả? Sao vậy? Sao? Tháng rồi là không bị phạt đó, mà hiếm thì không được khen. K doit aussi tenir les délais. Si elle les tient, elle a une prime. En cas de retard, elle risque l'amende. Dạ không, đi học hết rồi. Đi học. K guide les femmes et surveille tout de très près. Un quilt demande environ 3 semaines de travail. S'il a des défauts, il sera retourné sans être payé. Pour K, le risque est donc énorme. Vietnam Quilt fait partie du programme communautaire de Mekong Plus. Hang est responsable pour la région. Elle vient souvent parler avec les femmes, donne des formations pour la santé, des microcrédits et les encourage à améliorer l'hygiène chez elle. Trong 30.000 nó là coi như là mẹ con có dáng gì nó tạm ổn, thì tạo điều kiện cho tôi làm để giống như là nó có đủ xã hội để lo cho mấy đứa nhỏ. Đi làm mướn chỉ có được mùa bầu mì thôi, tức là thỉnh thoảng người ta đi kêu đi hái điều lượm điều như vậy thôi, chứ còn bây giờ đâu có cái gì nữa. Lúa rồi thì bữa nay người ta cũng có mấy. 2 mois plus tard, K a fini sa maison. Elle a une machine pour laver les couettes avant de les expédier au magasin. Elle emploie aussi son mari. Au total, les revenus de son ménage ont été multipliés par 3. Nous avons suivi une des quilteuses chez elle. Thì cũng như hồi đó là em có được nửa sầu ruộng, mà hồi đó thì em đi làm thuê làm mướn đi cạo mũ xu á, rồi sau thời gian đó thì con nó đủ bệnh xuống là bắt đầu em đi vô nhóm mai em làm, rồi từ cái ngày vô nhóm mai tới đến nay thì trong gia đình thì nó cũng có cái phần là nó được phát triển hơn hồi cái lúc đó, ví dụ như là có tiền cho con ăn đi học rồi nó cũng đầy đủ hơn đi ha. Với lại làm hấu xí. Nhưng mà vừa đầu tư gió nó tuôn nó tóc hết trơn. Dieu est une des animatrices. Thì em thấy là chỉ có một cái nhà này nhỏ nhỏ này. Còn ngoài ra là không có gì hết, mà vợ chồng phải đi làm thuê. Ngày nào cũng đi làm thuê, khó gặp Ngọc lắm. Nhưng mà khi mà biết bệnh của con Ngọc dạy bên Doãn giúp đỡ cho ca bệnh rồi xong rồi bọn em giới thiệu Ngọc vô cái nhóm rất mạnh của ca. Rất là chịu khó, làm thường xuyên lắm. Cái kinh tế gia đình phát triển rõ rệt. Nói chung bên này là mua được cái tôn này đây này, chứ hồi kia cái nhà lập nhỏ nhỏ để nấu.
Ngop est une des 170 femmes travaillant avec Vietnam Quilt. Leurs revenus ont généralement doublé. Elles ont des formations, des microcrédits, vivent près de leurs enfants. Et la joie s'entend dans tous les ateliers. Vietnam Quilt a 2 magasins, à Saigon et à Hanoï. Pour chaque euro vendu, 50 centimes retournent au village. Moitié comme salaire pour les femmes, moitié pour aider tous les villageois avec des bourses scolaires, des microcrédits, etc.